Đạo giáo Mao Sơn chia thành hai phái Nam Bắc. Bọn họ tín phụng ngũ đạo luân hồi, vạn vật tương sinh tương khắc, học tập càn khôn vô cực. Mỗi đêm không trăng thất tinh nhất tuyến, đạo nhân Mao Sơn lại đi về hướng đông, vẽ bùa niệm chú trừ yêu diệt quỷ, cầu phúc trừ học. Tu luyện để trở thành thiên sư Mao Sơn thế hệ mới. Sư phụ, bát đũa đều sắp xếp xong rồi. Lát nữa chuẩn bị cơm trắng chân gà, dưa hấu đậu phụ bày ra. Mỗi phòng đều phải bày. Sư phụ mời khách sao nhiều người thế à? Hôm nay là quỷ tiết, bách quỷ dạ hành. Những thứ này ăn no sẽ không đến gây chuyện nữa. Nhớ phải xếp thật gọn gàng nhé. Làm việc nhất định phải có quy có pháp. Điều này được truyền lại từ sư tổ vạn vật đều có hữu linh. Làm người, điều quan trọng nhất là nhân đạo thế không đạo, biết không? Vâng, động tác nhanh lên. Sau khi làm xong những thứ này thì vào phòng vẽ bùa. Chú định thân, lại vẽ bùa. Thuật pháp Mao Đài của chúng ta là coi trọng từng chiêu từng thức, góp nhặt từng ngày. Chỉ có công phu thâm sâu mới có thể có được thành tựu, biết không? Vâng sư phụ. Tiểu tử, cậu ăn phần của tôi rồi. Thái thượng đại tinh khu là tinh anh, cổ linh tinh quái thông thông xí định. Không được như vậy, sẽ làm hại đến hồn phách bản thể. Đinh Vũ, lấy gương bát quái. Cô đơn biết bao khi trở nên bất khả chiến bại. Đinh Vũ, đến đuổi ta. Hư không bao nhiêu. Alo, Đinh Vũ, Đinh Vũ, mau xuống đây giúp một tay. Một thần quỷ hiện thân, nhanh lên. Nghe tiếng biển khóc. Cậu làm cái trò gì thế, mau xuống đây nhanh lên. Tôi có một cây bút, tôi có một quả táo. Alo sư phụ, sư cái đầu cậu. Cậu có biết không hả, gọi cậu như nào cậu cũng không ra giúp một tay. Bên ngoài lung ta lung tung quỷ hiện thân kìa. Nhưng không phải người bảo con không phải xong bùa không được phép đi à? Vậy tôi có bảo cậu đeo tai nghe vẽ bùa không hả? May là trên người tôi còn đeo sợi dây chui xa. Nếu không có, biết rồi con đi làm việc trước đây.
Tử Đồng chính khí. Tại Bạch Hội phá tà linh. Sau này, hệ cứ có quỷ hiện thân rất đơn giản. Sư phụ, hắn ta làm sao thế? Vấn đề nhỏ, hắn ta sẽ tỉnh lại nhanh thôi. Sau này gặp phải quỷ hiện thân rất đơn giản. Chỉ cần dùng đũa đỏ kẹp vào ngón tay giữa, chắc chắn sẽ lộ nguyên hình trong phát trăm trúng. Có phải sớm biết được dùng đũa kẹp vào ngón giữa đơn giản như vậy? Trước đây đã không cần làm phức tạp như thế rồi. Nói với cậu bao nhiêu lần rồi, làm việc đều phải coi trọng, nhất định phải làm đủ cả bộ mới đủ thành ý. Con biết rồi, làm cả bộ, đừng làm loạn. Sư tổ truyền lại. Sư phụ, hình như có gì đó không ổn. Máu dẫn thi độc. Mau lấy rượu nếp và hành đến đây nhanh lên. Vâng. Lại đây. Sư phụ. Cậu vẫn còn nhớ có người sư phụ này à? Sư phụ nhất thần, cậu ấy sao thế? Rất nghiêm trọng. Đi, cùng đi gặp sư tổ. Cậu xem cậu đi. Từ sáng đến tối không học võ thuật, làm loạn khắp nơi. Biết một tí thôi đã ra vẻ ghê gớm lắm rồi. Cậu có biết lần này cậu nhặt lại được mạng sống này cũng coi như là may mắn lắm rồi đấy, biết không? Cậu xem, mau lên hương cho sư tổ đi. Lại chọc sư phụ tức rồi. Đêm hôm thế này rồi, rốt cuộc còn gây chuyện gì đấy? Cậu đến đây. Cậu xem. Vết thương bị đen, không thông máu, sau tai màu đen, vành mắt thâm quầng, còn cả bán nguyệt móng tay cũng phát đen. Ta hỏi cậu, có cảm giác ngứa răng không? Vâng. Đặc biệt muốn cắn gì đó, cảm giác rất ngứa. Chắc chắn cậu trúng độc cương thi rồi. Độc cương thi? Không thể chứ. Đúng thế. Cậu trúng độc cương thi, lại bị hồn ma nhập vào cơ thể. Bây giờ hồn ma hút ký xác chết. Ký xác chết là dụ phát hồn ma. Tuy ta đã đuổi được hồn ma đi, nhưng cậu trúng độc. Một tuần hoàn Đại Châu Thiên nhiều nhất cậu chỉ có 7 ngày mạng. 7 ngày mạng? Vậy có còn chữa được không? Rất khó nói. Vấn đề lần này rất nghiêm trọng. Cậu nói xem, đã xảy ra chuyện gì? Là như này. Sáng sớm hôm nay, trong thôn có 4 người từ bên ngoài đến. Bọn họ nói muốn tìm một nơi cần một hướng dẫn viên. Xin chào. Tìm nơi như nào thế? Chúng tôi muốn tìm một nơi. Trước đây chắc là người đạo giáo sống. Được. Tên là gì thế? Có tên sẽ dễ tìm hơn. Người này là của hơn 100 năm trước. Có lẽ tên cũng vô dụng thôi.
thế à? Như vậy thì tương đối khó. Có điều, có một đặc điểm, chỉ cần tiếp cận ông ta, từ trường sẽ hỗn loạn. Loạn từ trường? Đúng. Tôi nghĩ xem nào. Có một nơi không có sóng điện thoại. Chia bằng tôi dẫn mọi người đi xem. Được. Sa Đảm Anh, cậu nói xem ở trong thôn này liệu có đồ cổ không? Thôn này của chúng tôi có từ rất lâu rồi. Bây giờ mọi người đều vào thành làm việc rất nhiều, đều thành hoang phế rồi. Đúng rồi, các anh đến đây làm gì thế? Tôi cũng không rõ. Tôi chỉ biết chúng tôi đi mười mấy thôn rồi. Tôi còn gầy đi mất 2 cân rồi. Người phía sau là ai thế? Tôi thấy anh ta rất coi trọng. Cậu nói là Trương Gia à? Chuyện của anh ấy tôi không dám nói lung tung. Về người đẹp bên cạnh thì sao? Tiểu Phượng đi cùng anh ấy 10 năm rồi. Nghe nói hơn 100 năm trước, trưởng bối của Trương Gia dẫn theo 2 đệ tử làm náo loạn sư môn. 100 năm trước? Đúng thế, hơn 100 năm trước. Trương Gia, rẽ phải. Cả thôn chỉ có chỗ này kỳ quái nhất. Điện thoại không có tín hiệu. Tôi nghe nói từ rất lâu rồi, ở đây đúng là có đạo sĩ ở. Các anh xem, điện thoại của tôi này. Tôi tiến về phía trước 2 bước, đã mất tín hiệu. Tôi lùi sau 2 bước, lại có tín hiệu. Đúng thế, chính là chỗ này. Càn khôn. Mượn phép đồng tiền chỉ đường. Trương Gia, bên trong cánh cửa bí mật có một cái động rất tối, rất sâu. Không sao, tôi đi tìm cho các anh mấy cây đuốc, đợi tôi. Đại ca, anh nói xem bên trong này liệu có ma không? Anh béo như thế, đủ dương khí, có ma cũng sẽ không lao lên người anh đâu. Mọi người đều nghe cho kỹ nhé. Trên trán và vai mỗi chúng ta đều có lửa. Khi có người vỗ vào mình, nhất định không được quay đầu. Nếu quay đầu lại, lửa trên vai sẽ bị mất. Như vậy ma sẽ hiện thân, nhớ kỹ đấy. Đi thôi.
Wow, hai người này đều là cao thủ thế giới. Ngón tay trực tiếp chỉ vào ngực anh ta, trực tiếp đâm vào phổi anh ta. Đây cũng là cao thủ càn khôn, một chiêu giết chết, đổi thương lấy thương, đồng quy vu tận à. Mau, các cậu đem xác chết cứng này chuyển đi. Cẩn thận, cẩn thận. Nhất Thần, cảm ơn cậu nhé. Chúng tôi lát nữa phải làm lễ tế cho sư môn. Sau này có thời gian sẽ tìm cậu. Cảm ơn cậu. Được, không sao chứ. Không sao chuyện nhỏ. Được, cảm ơn nhé. Bye bye. Vết thương này chắc là do lúc đó bị thi thể cào thương. Cho dù là bị thi thể cào thương cũng sẽ không bị trúng độc xác chết. Vậy xác chết đó chắc chắn có vấn đề. Còn nhớ lúc đó bọn họ có nói thi thể đã chết hơn 100 năm rồi. Nhưng con thấy ở hiện trường thi thể căn bản không bị mục nát. Hơn nữa bọn chúng còn có dấu hiệu của một cuộc giao đấu. Xem ra dường như là đồng quy vô tận. Vậy thì hèn chi thi thể 100 năm không mục nát. Chắc là xác chết từng luyện tà phái. Vậy phải làm sao sư phụ? Người phải cứu con. Còn muốn loại bỏ hoàn toàn chất độc ra khỏi cơ thể, nhất định phải tìm được xác chết làm cậu bị thương đó, dùng máu của hắn ta giải độc. Nhưng vấn đề là con đi đâu để tìm bọn họ chứ? Đi tìm 4 người từ bên ngoài đó. Vậy phải làm thế nào để ức chế chất độc của xác chết? Hai người bị ngốc à? Rượu nếp ngải cứu hoặc kim ngân? Đúng rồi, gạo nếp của rượu nếp không chỉ có thể ức chế chất độc xác chết, còn có thể kích hoạt tuần hoàn máu khiến cơ thể bớt bị cứng đờ nhanh như thế. Ngải cứu đã được sử dụng để xua đuổi tà ma từ thời cổ đại. Còn uống kim ngân hoa với nước có thể loại bỏ độc tố ẩm và độc tố trong cơ thể. Cậu phụ trách đi tìm xác chết. Tôi sẽ giúp anh ấy bồi thuốc. Hai đứa đi bồi thuốc cho cậu ấy trước đi. Đi đi. Vâng sư phụ. Anh xem anh kìa, trúng độc mới biết quay về. Không phải anh cho em cơ hội đấy sao? Cho em cơ hội chăm sóc anh. Cô nam quả nữ ở chung một phòng. Cô không sợ Nhất Thần biến thành xác chết? Cho dù anh biến thành một xác chết, anh cũng sẽ không làm hại em. Cho dù anh biến thành xác chết, ngao ngao, em cũng sẽ không sợ anh. Trương gia, đây là sách trên người tổ sư phụ. Kỳ môn độn giáp, hút máu trùng sinh. Thiên nhân ngũ suy. Đây là thi pháp quá độ hữu thương thiên hòa. Đây là sự trừng phạt của Thượng Thiên đối với những người tu đạo chúng ta. Không dễ dàng à. Con đường này là nghịch thiên nhi hành cương thi phản phệ. Cho dù là sư tổ cũng vì sắp thành lại hỏng, đi từ vết xe đổ. Chúng ta nhất định phải thận trọng hơn nữa. Nhất Thần, lần này trở về rồi thì đừng đi nữa. Tuy cậu là đệ tử ghi danh, nhưng sư phụ vẫn rất quan tâm cậu. Ở đây vẫn giữ nguyên như thế, chính là để cậu quay về bất cứ lúc nào.
Năm đó chính vì sư phụ không thích tôi nghiên cứu vũ khí mới, cho nên tôi mới muốn ra ngoài. Thật ra sư phụ vẫn rất thương cậu. Nếu không phải là cậu làm gãy thanh kiếm đào 1000 năm đó của sư phụ sao lại nổi nóng như thế chứ? Tôi chỉ là muốn giúp mọi người đem thanh kiếm đào mộc cải thành mấy khoan điện đào mộc tăng thêm uy lực. Bình thường mọi người toàn luyện phi bùa phi kiếm đó, tôi thật sự không có hứng thú chút gì. Chưa học được đi đã muốn chạy. Đồ của sư tổ không phải đơn giản như cậu nghĩ đâu. 1 thẻ 10, 3 vòng tròn. Sao trên người những cao nhân này không có gì đáng tiền hết thế nhỉ? Nhẫn vàng gì đó cũng không có. Cái này trước đây chắc chắn là làm quan. Dán giấy vàng đây là mảng văn sao? Ước hiếp mình không có văn hóa phải không? Đây còn có một chiếc mũ. Thời cổ trên đây không phải cũng có một viên ngọc trai sao? Sao đảm anh? Sao đảm anh? Đồ của người chết sao cậu cũng dám chơi chứ? To gan thật đấy. Rèn luyện lòng dũng cảm trước thôi mà. Nghe nói người có tiền lúc hạ tang trong miệng luôn ngậm viên ngọc. Nhanh, lại đây đánh bại. Đến đây. Đối tam, đối tứ, đối thập, đối nhị. Cậu ăn cứt à? Sao miệng thối thế? Này, sao anh còn mắng người chứ? Lão mày ăn quỵt đấy sao nào? Xảy ra chuyện gì thế? Xác chết, ông ta chạy rồi. Vẫn để nó chạy mất. Có điều bây giờ tôi chắc chắn nó vẫn còn suy nhược. Chúng ta nhất định phải tìm được nó. Đại cửu kim hắn ta đột nhiên phát điên. Sao thế? Mau cứu đại cửu kim. Hắn ta đã chết rồi. Mau đi tìm xác chết. Anh không cứu, tôi cứu.
Người được sắp chết rồi, còn làm mấy thứ này. Còn không mau đi tìm xác chết đi. Anh nhớ năm đó, lúc Tiểu Đình mất tích, chúng ta sẽ lại tìm được cô ấy không? Đương nhiên là nhớ rồi. Sư phụ dùng la bàn cộng thêm tóc của Tiểu Đình lấy vật tìm chủ. Cho nên tôi đã thiết kế xe đạp la bàn. Xe đạp la bàn? Đây là kính la bàn tôi thiết kế. Trên người tôi chúng độc xác chết, cho nên chỉ cần dùng máu của tôi để tìm vị trí của xác chết, chắc chắn có thể lấy vật tìm chủ. Wow. Về xe đạp thì sao? Đi xe đạp chắc chắn nhanh hơn đi bộ, đúng không? Trương sư phụ đâu? Nhất Thần à? Sao còn lại đến đây? Trương sư phụ, thi thể lần trước chúng ta ở trong động đó bây giờ ở đâu? Thi thể ở đây. Sao thế? Nhất định phải cẩn thận. Sư phụ nói đó là một xác chết cứng, người động vào sẽ phiền phức đó. Ồ. Tiểu Phượng, vậy cô đi lấy đi. Xác chết cứng nặng lắm, có cần giúp đỡ không? Không cần. Đây là gì? Bình tro cốt. Xác chết cứng đâu? Xác chết cứng và tro cốt có liên quan gì chứ? Đốt rồi. Sao cô có thể đốt được chứ? Đó là xác chết cứng đó. Sư tổ là người xua đuổi xác chết. Hơn nữa đời người đều là mang hài cốt của những người chết nơi đất khách quê người mang về quê. Nhưng cuối cùng không ngờ mình lại chết nơi đất khách quê người. Lần này tôi đến chính là hoàn thành di nguyện của sư phụ, đem tro cốt của sư tổ về quê. Dù sao bây giờ cũng không thể xua đuổi xác chết về nữa phải không? Phiền phức rồi, chết chắc rồi. Có phiền phức sao? Tôi đi trước đây, cảm ơn nhé. Cậu không sao chứ? Sao uể oải thế? Thi thể bị thiêu rồi, chỉ còn lại một đống tro. Tôi sắp chết rồi. Bình thường bảo cậu chăm chỉ đọc sách cũng không nghe. Xác chết cứng là thứ u ám lạnh lẽo nhất. Lửa bình thường phải đủ 7-7-4-9 giờ mới có thể đốt cháy. Sao mới chỉ qua một đêm đã bị đốt thành tro chứ? Vậy có nghĩa là tro cốt đó là giả. Tôi không phải chết. Cái phát minh rách nát này của cậu có tác dụng chết gì chứ? Hay là tối nay chúng ta lẻn vào thăm dò xem rốt cuộc là chuyện gì? Chỉ cần tôi lấy được máu của xác chết cứng đó thì tôi sẽ không cần phải chết nữa. Vậy tôi có thể cùng Tiểu Đình đến một nơi lãng mạn. Qua được cửa ải này của tôi rồi hẳn nói. Trả cho tôi. Công phu tốt đấy. Quy tắc cũ, trồng cây chuối 2 tiếng. Cậu lại làm hỏng đồ của sư phụ rồi. Tôi nói cho anh biết, sư phụ cái gì cũng tốt hết, chỉ là quá cổ hủ. Còn phải trồng cây chuối gì chứ? Tôi thật sự không chịu được rồi. Thật ra sư phụ chính là đổi một hình thức rèn luyện chúng ta mà thôi. Thời đại nào rồi còn rèn luyện chứ? Bây giờ nắm đấm nhanh hay súng nhanh anh nói xem. Chỉ cần có lòng tin, nắm đấm của tôi nhất định. Được rồi, đừng nói nữa. Nói về độc xác chết đi. Nếu nghiêm trọng hơn
thì tôi sẽ có triệu chứng gì? Tôi cũng là xem trên sách. Lúc độc xác chết xâm nhập vào tim, tứ chi sẽ cứng đờ, tai sẽ tím tái, quầng mắt thâm miệng hôi, mọc răng nanh. Lúc này Đại La Thần Tiên cũng khó cứu cậu. Không phải chứ. Vậy tối nay chúng ta phải chuẩn bị nhiều đồ một chút. Không chịu được nữa rồi. Nhất Thần phải thay thuốc rồi. Tôi đi thay thuốc trước đây. Đến đây. Xem ra phải tranh thủ thời gian. Tranh thủ thời gian gì? Bây giờ mới bắt đầu thay thuốc đây. Anh nói là phải tranh thủ thời gian đi làm nghiên cứu của anh. Đau không? Hơi đau. Không sao. Được rồi. Nhanh như vậy sao? Anh còn chưa xem đủ. Xem gì chứ, thời gian này anh phải chú ý nghỉ ngơi nhiều hơn. Tiếu Đình, nếu anh thật sự không sao, chúng ta có thể đi du lịch cùng nhau không? Chúng ta có thể đến một nơi ngắm biển sớm mai, nhìn hoa xuân nở. Được không? Đợi anh khỏi rồi hẳn nói. Nhất Thần à, thực ra có một thứ giống như vậy. Wow, đẹp quá. Anh đưa đây. Mượn cho chút thôi. Đừng đi, trả đây. Nhất Thần, em làm cho anh món sườn heo hầm đậu nành. Mau thử xem. Cảm ơn nhé, Tiếu Đình. Đặc biệt làm cho anh đấy, sườn heo hầm đậu nành. Có ngon không? Siêu siêu ngon, Tiểu Đình, em nấu rất ngon. Tôi cũng muốn ăn. Này, không phải cho anh ăn. Tiểu Đình đặc biệt làm cho tôi. Không biết xấu hổ. Anh cũng muốn ngày mai hầm cả cho anh nữa. Em đi nấu cho anh một bát khác. Đáng ghét. Nghe thấy rồi chứ? Nghe thấy rồi, tiếng gì thế? Cậu đi xem đi. Tôi đi xem. Không phải là Trương Tao Gan sao? Cậu đi.
Quá thần kỳ rồi. Nếu là máu của xác chết cứng 100 năm, liệu có hiệu quả tốt hơn không? Bất luận thế nào, tôi cũng phải tìm được ông ta. Mạng ta do ta, không do trời. Cứu với, có ai không? Cứu với. Xảy ra chuyện gì thế? Đằng trước có ma, bên đó. Người bắt quái, xem nào. Bên đó. Xảy ra chuyện gì thế? Bị xác chết cứng cắn. Chắc là chỉ ở gần đây, sẽ không xa đâu. Đi tìm xem nào. Là ở đây. Như cũ nhé. Càn khôn, mượn pháp cấp bách như lệnh luật. Đinh Vũ, làm sao đây? Đinh Vũ, làm sao đây? Sao cậu làm được chứ? Thái thượng đại tinh, xua đuổi tà ma, tam hồn vĩnh cửu, phách vô tan khuynh, kim cương phục ma trận. Cậu ấy trúng độc xác chết, đưa cậu ấy về trước. Xác chết cứng này đến kim cương phục ma trận cũng không tu phục nổi. Đạo hành chắc chắn rất cao. Các cậu cẩn thận một chút. Vâng, sư phụ. Bây giờ ta xuất âm gian thu hồi lại hồn phách của hắn. Mọi người ra ngoài trước đi. Tiểu Đình, sư phụ hôm nay chắc chắn sẽ tiêu hao nguyên khí rất lớn. Em đi pha một ít nước đường cho sư phụ. Vâng. Đi thôi. Nhân lúc xác chết cứng bây giờ đang bị thương, đây chính là thời cơ tốt nhất. Như sư phụ nói, xác chết cứng này rất mạnh, phải tính kế lâu dài. Nếu chuyện gì cũng cần phải sư phụ đến giải quyết giúp, thì anh mãi mãi chỉ sống dưới bóng của ông ấy thôi. Bây giờ xác chết cứng đã bị chúng ta đánh trọng thương rồi, cho nên chỉ cần dùng vũ khí cộng thêm thân chủ của anh, chúng ta chắc chắn sẽ có thể đánh bại ông ta. Nhưng cậu biết bây giờ xác chết cứng đó đang ở đâu không? Đến bên này. Nơi lần đầu tiên chúng ta phát hiện ra xác chết cứng là ở trong hang động này, phải không? Sau đấy bị Trung Hoài mang về nhà. Sau đó chúng ta một lần nữa phát hiện chỗ của xác chết cứng chính là ở công trường này. Sư phụ bị xác chết cứng đánh thương ở công trường, cho nên công trường dòng người quá nhiều,
Xác chết cứng rất có khả năng một lần nữa lại quay về hang động. Đi thôi. Nhất Thần, sao thế? Bôi nó lên. Cái gì thế? Ôi, thối quá. Cái chết tiệt gì thế này? Đây là dầu xác chết của xác chết cứng. Mau bôi nó lên, che đậy mùi của cậu. Cầm giúp tôi đi. Ôi, không chịu nổi. Trời ơi, anh đánh rắm à? Thối quá. Hai hôm nay ăn sườn đậu nành ong nhiều quá. Thần kinh. Mẹ ơi, cái độc khí này. Chắc là ở đây oán khí nặng quá. Oán khí nặng, anh đi chết đi. Còn oán khí nữa. Đinh Vũ. Ta đánh chết mày. Đừng. Cậu đánh chết ông ta, cậu sẽ không có huyết thanh để cứu mình. Như vậy cậu sẽ chết. Cậu mau dẫn sư phụ đến đây. Bảo ông ấy đến cứu tôi. Tôi không đi. Tôi không đi. Cậu lại đây. Đây là sợi dây chuyền Tiểu Đình tặng cho cậu. Bây giờ trả lại cho cậu. Cậu phải giúp tôi chăm sóc cô ấy thật tốt. Tôi biết anh cũng rất thích Tiểu Đình. Anh đừng chết. Anh đừng chết. Chúng ta sẽ cạnh tranh công bằng có được không? Đinh Vũ, tôi xin anh đấy, anh đừng chết. Đinh Vũ, mau về đi. Tôi không đi. Đinh Vũ. Đinh Vũ. Đinh Vũ. Đinh Vũ. Đinh Vũ. Tam Thanh đạo chủ tại thượng, con Chung Nhất Thần lập thệ cho sư huynh Đinh Vũ trảm hết xác chết cứng trên thiên hạ. Nếu vi phạm lời thề, trời không dung, đất không tha.
Nhất thần, nhất thần, có chuyện gì thế? Người khác đâu? Đinh Vũ đi cùng con tìm xác chết cứng. Anh ấy chết rồi. Cậu nói cái gì? Đinh Vũ, cậu ấy chết rồi. Ta sớm đã bảo cậu đừng tự đưa quyết định. Cậu đi tìm xác chết cứng khắp nơi. Nói cậu cũng không nghe. Đến đây, quỳ xuống. Cậu học không ra gì, không nghe lời thầy, tự ra quyết định hại mình hại người, cậu có biết không hả? Đinh Vũ không thể quay về. Cậu giải thích như nào? Ta cũng biết trọng mệnh của Đinh Vũ khó tránh kiếp nạn này. Nhưng thế nào đi nữa cũng không ngờ là vì cậu. Tuy là như vậy, cậu cút đi cho tôi. Cút đi, cút ngay lập tức. Mao Tiếu Định trong tay tôi. Nếu người muốn nó bình an vô sự, giờ hợi ngày mai mang xác chết cứng đến để đổi. Tiểu Đình bị bắt rồi. Đừng kích động. Tiểu Đình bị bắt rồi. Ngươi đừng cản con. Con phải đi cứu Tiểu Đình. Cậu bình tĩnh lại một chút. Đừng cản con. Con phải đi cứu Tiểu Đình. Con xin sư phụ đấy. Con xin người đấy. Con phải đi cứu Tiểu Đình. Hỏng rồi. Độc khí công tâm pháo ẩn đã không khống chế được rồi. Bây giờ đế huyết thanh của xác chết cứng cũng không có tác dụng gì rồi. Bây giờ ta chỉ có thể dùng độc xác chết ép về cánh tay của cậu. Còn sau này sẽ thế nào ta cũng không biết. Vô Lượng Thiên Tôn, đệ tử bất hiếu, muốn mượn pháp khí của tổ tiên dùng. Bạn già, dựa cả vào mày đấy.
đạo pháp vô cực, Nam Tông La Phù Sơn Trương Hoài, Vô Lượng Thiên Tôn, Bắc Phái Mao Sơn, Mao Cửu. Nghe danh đã lâu. Bớt nói nhảm đi. Xác chết cứng tôi mang đến rồi. Mà Tiểu Định ở đâu? Tiểu Định, mau đem xác chết cứng giao cho tôi. Không thì cô ta sẽ phải chết. Tiểu nhân bị ổi. Tiểu Định. Ngươi đừng qua đây. Cha, con không sao chứ? Trương Hoài hắn ta đem xác chết cứng đi, chắc chắn có âm mưu. Chúng ta mau đi xem sao. Cẩn thận chút. Lại là cô. Cựu thúc, làm người phải chú trọng. Giao dịch đã thành công rồi thì đừng gây thêm rắc rối nữa chứ. Xác chết cứng bất luận thế nào tôi cũng phải thu hồi về. Đây là giới hạn của đạo môn chúng tôi. Tôi làm như vậy mới gọi là chú trọng. Cô tránh ra. Chúng ta vẫn còn chuyện chưa được giải quyết. Vậy con cẩn thận một chút. Muốn đi. Đối thủ của cô là tôi. Cô có bản lĩnh lừa tôi. Vậy xem cô có bản lĩnh đánh lại tôi không? Yêu nghiệt, ngươi còn muốn gây thảm họa nhân gian. Ông đã không thể làm thương tôi rồi. Đảo ngược càn khôn, huyết hà hoàng tuyền. Nữa đi. Bao lâu rồi mình chưa cảm nhận được sức mạnh như này. Mao Cửu, người phá hỏng tu hành của ta. Thiên địa bất nhân, có vạn vật là xô cậu máu. Sát quỷ ngươi lại khiến bản thân luyện thành sát quỷ.
Trương Hoài, món nợ này tao nhất định sẽ tính sổ với mày. Cậu cẩn thận một chút. Hắn ta hút mốt xác chết cứng, đã đem mình luyện thành xác quỷ rồi. Đúng lúc, để ta chém sạch xác chết cứng thiên hạ. Bây giờ hắn ta nửa người nửa quỷ, thần chú chỉ có hiệu quả một nửa với hắn ta. Hắn ta còn có trận pháp này, chúng ta đánh không lại hắn ta. Nhất định phải biến trận. Thái thượng đài, tình ứng biến vô định, xua đuổi tà ma. Bảo mạng hộ thân, trí huệ minh tịnh tâm, thần an ninh. Nhất thần, dụ hắn ta vào trận. Tam hồn vĩnh cửu, khách vô tan khuynh, thất tinh thiên lôi phục ma. Dĩ thần xá mệnh, thay trời hành đạo, mượn pháp vô cực. Sư phụ, quần áo của ta có gọn gàng không? Nhất thần, sư phụ đã già rồi, không thể chăm sóc con nữa.
Sau này con không thể mãi chơi nữa. Con phải học làm một người đàn ông có trách nhiệm. Quỳ xuống. Mao Sơn, đệ tử ghi danh đời thứ 64. Chung Nhất Thần nghe lệnh. Mao Sơn, truyền nhân đời thứ 63. Mao Cửu, nhận Chung Nhất Thần làm đệ tử chính thức của Mao Sơn. Đừng mà cha. Cho các cậu xem một đồ giống như vậy. Thiên Lôi Giám Ma Sử. Wow, lợi hại lắm đấy. Sờ một tí mất 5 xu. Có thể học hành tiến bộ. Phải đưa tiền đấy. Thật hay giả ạ? Đúng, sai sai đúng. Câu chuyện thế gian rất khó phân.是你